Câu trả lời ngắn gọn của Tiêu Chiến, đầu tiên khen ngợi Dương Tử rồi sau đó khẳng định chỉ muốn tập trung vào sự nghiệp, đã hoàn toàn dập tắt mọi tin đồn. Thật trùng hợp, ai mà tin được là không phải đã được lên kế hoạch chứ. Cặp đôi Wu Chen Tiêu Chiến và Dương Tử lại một lần nữa khéo léo thể hiện tình cảm ngọt ngào với người hâm mộ, khiến các fan của cặp đôi này phải xao xuyến. Câu trả lời ngắn gọn của Tiêu Chiến, đầu tiên khen ngợi Dương Tử rồi sau đó khẳng định chỉ muốn tập trung vào sự nghiệp, đã hoàn toàn dập tắt mọi tin đồn. Câu trả lời chuẩn mực của Tiêu Chiến thể hiện nghệ thuật giữ khoảng cách trong ngành giải trí, đầu tiên khen ngợi sự chuyên nghiệp và xuất sắc của Dương Tử, sau đó khẳng định rõ ràng rằng anh ấy chỉ muốn tập trung vào sự nghiệp, giữ thể diện cho cô ấy đồng thời loại bỏ mọi kẽ hở cho sự thổi phồng. Đây là giải pháp tối ưu cho các ngôi sao hàng đầu khi đối phó với tin đồn, không để đời tư trở thành nguồn tin đồn nhảm, sử dụng ngôn từ chính xác để dẹp tan đám người tung tin đồn. Trong ngành giải trí Trung Quốc, điều quý giá nhất không phải là bản thân những tin đồn, mà là ai có thể dùng miệng mình như một cánh cổng khi tin đồn ập đến, không để cho lời đồn thổi lọt vào cũng không tỏ ra có lỗi. Lần này, Tiêu Chiến đã hoàn toàn làm chủ chiến thuật này. Khi phóng viên hỏi thẳng, chuyện gì đang xảy ra giữa anh và Dương Tử, phản ứng đầu tiên của nhiều người không phải là giải thích, mà là hoảng loạn. Họ hoảng loạn đến mức hoặc giả vờ không biết, hoặc nói vòng vo, hoặc nói năng hoàn hảo trong khi bí mật huy động đội ngũ PR họp mặt mỗi đêm, sợ rằng một lời nói sai lầm sẽ khiến họ trở thành chủ đề bàn tán sôi nổi. Nhưng câu trả lời lần này của anh ấy chính xác là kiểu câu trả lời khiến những kẻ tung tin đồn phải câm nín. Đầu tiên, anh ấy khen ngợi tài năng xuất chúng của Dương Tử, sau đó nói rằng cô ấy là người phụ nữ chăm chỉ nhất mà anh ấy biết, nâng cao vị thế của cô ấy trước khi quay lại sự nghiệp của mình, và cuối cùng nói thêm rằng hiện tại anh ấy chỉ tập trung vào sự nghiệp và không có tham vọng nào khác. Toàn bộ chuỗi sự kiện được lên kế hoạch tỉ mỉ, tính toán hoàn hảo, không để lại chỗ cho sự mơ hồ. Tóm lại, đây không chỉ đơn thuần là một lời làm rõ, mà là lời nhắn nhủ với thế giới bên ngoài, đừng lợi dụng đời tư của tôi để câu view, và đừng coi người khác như những nhân vật phụ trong những câu chuyện tưởng tượng của các bạn. Những người thực sự tài giỏi không ồn ào hay giả tạo, họ biết khi nào cần giữ thể diện và khi nào cần đặt ra ranh giới. Điều khó chịu nhất trong ngành giải trí là nhiều người tuyên bố tôn trọng quyền riêng tư, nhưng hành động của họ lại nói lên tất cả. Chỉ cần một tin đồn nhỏ, họ lập tức bắt đầu mổ xẻ, ghép nối các chi tiết, suy đoán và tạo ra các mốc thời gian. Như thể người nổi tiếng không phải là người thật, mà chỉ là những chiếc máy AHM cung cấp nguyên liệu cho một vở kịch dài tập trên mạng. Hôm nay họ đang hẹn hò, ngày mai họ chia tay, ngày kia họ lại quay lại với nhau, tốc độ hoàn toàn phụ thuộc vào trí tưởng tượng của người qua đường. Vấn đề là, tin đồn trong ngành không trở thành sự thật theo thời gian. Chúng không chịu trách nhiệm về việc trở thành sự thật, họ chịu trách nhiệm về hiệu quả, về sự thổi phồng dư luận, về việc mang lại cảm giác thích thú nhất thời cho một nhóm người từ những lời nói dối nửa vời, và sau đó khéo léo đưa những người liên quan vào tâm điểm chú ý. Vì vậy, bạn thấy đấy, sự tài tình của kiểu phản hồi này không nằm ở cách diễn đạt hoa mỹ, mà ở cách nó trực tiếp chuyển chủ đề từ hai người có đang ngoại tình không sang đừng lợi dụng chuyện này để bóc lột người khác. Điều này rất quan trọng bởi vì khi một nghệ sĩ không tham gia vào những tin đồn, những lời đồn thổi sẽ khó tiếp tục lan truyền, họ không có gì để bịa đặt. Đặc biệt, chiến thuật khen ngợi ai đó trước, tưởng chừng chỉ là lịch sự, thực chất lại là ngôn ngữ quan hệ công chúng rất tinh vi. Lời khen càng cụ thể, càng tốt hơn khi kéo những suy đoán về một mối quan hệ mập mờ trở lại hướng đánh giá công việc, nói với thế giới bên ngoài rằng mối liên hệ giữa họ là năng lực chuyên môn, chứ không phải là sự say mê lãng mạn. Đừng cố gắng gắn ghép một cách hiểu lãng mạn. Và tôi chỉ muốn tập trung vào sự nghiệp của mình vào lúc này là câu nói kiểm soát thiệt hại phổ biến trong ngành giải trí. Nghe có vẻ như một câu trả lời thông thường, nhưng thực tế, đó là một cách rất an toàn để đóng chặt cánh cửa, không cho người hâm mộ cơ hội tưởng tượng, không cho các tài khoản tiếp thì cơ hội khai thác, đồng thời thiết lập một hình ảnh ổn định, hiệu quả. Thông điệp rất rõ ràng, tôi ổn với công việc, nhưng đừng tung tin đồn nhảm nhí về tôi. Đừng đánh giá thấp kiểu hùng biện này. Nhiều vụ bê bối trong ngành giải trí Trung Quốc không liên quan đến khuyết điểm về tính cách, mà chỉ là một lời nói lỡ lời. Một khi lời nói lỡ lời, các chủ đề thịnh hành có thể theo sau, và những gì được thừa nhận hôm nay sẽ được hiểu là lời thừa nhận vào ngày mai. Ngày hôm sau, giới đầu tư và dư luận đều tranh giành nhau phần thưởng. Đến lúc bạn muốn giải thích, quyền giải thích không còn nằm trong tay bạn nữa, tất cả những gì còn lại là một phiên bản được người khác dựng lên cho bạn. Những người thực sự đã ở trong ngành này lâu năm đều biết rằng khi đối mặt với tin đồn, điều tồi tệ nhất không phải là bị hỏi, mà là đưa ra một câu trả lời mơ hồ. Sự mơ hồ kéo dài chuỗi lan truyền, tạo cơ hội cho những kẻ tung tin đồn và để lại chỗ cho trí tưởng tượng của người ngoài cuộc. Cứ như thể bạn chỉ định chịu đựng một chút, nhưng cuối cùng lại tự làm vết thương của mình bị thương thêm lần nữa. Vì vậy, điểm xuất sắc của tình huống này nằm ở chỗ anh ấy không hề tỏ ra khó chịu hay phớt lờ, cũng không dùng câu trả lời lạnh lùng không bình luận. Mặc dù kiểu trả lời đó có vẻ tinh tế trong nhiều trường hợp, nhưng thực tế rất dễ bị hiểu là cảm giác tội lỗi hoặc thiếu kiên nhẫn.
Rồi giới truyền thông lại đổ thêm dầu vào lửa, và một người qua đường lại nói thêm, tôi đang mất kiên nhẫn, và dư luận hoàn toàn đi chệch hướng. Về bản chất, cách tiếp cận của anh ấy cân bằng hoàn hảo giữa sự lịch sự và giới hạn. Sự lịch sự chừa chỗ cho phía bên kia, ngăn chặn cuộc chiến giữa người hâm mộ leo thang hơn nữa với tin đồn. Giới hạn được đặt ra cho chính anh ấy, ngăn người khác nghĩ rằng anh ấy đang ngầm đồng ý với điều gì đó. Việc xử lý thành công cả hai cho thấy anh ấy hiểu được cái giá phải trả của ngôn từ nơi công cộng và mọi việc có thể trở nên rắc rối như thế nào nếu vượt khỏi tầm kiểm soát. Ngày nay, một hành động ưa thích của nhiều người nổi tiếng là vừa hưởng lợi từ một mối quan hệ tình cảm vừa duy trì vẻ ngoài độc thân và ngây thơ. Họ hùng hồn tuyên bố đừng suy diễn quá mức, nhưng tay họ lại để lộ mọi chi tiết có thể gây ra đồn đoán, mua đồ giống nhau hôm nay, bị bắt gặp cùng nhau ngày mai, đến cùng một cửa hàng ngày hôm sau. Ngay cả một cuộc gặp gỡ tình cờ cũng có thể được miêu tả như một cuộc gặp gỡ hiếm có. Lòng tham của họ quá lớn đến nỗi họ thậm chí không buồn diễn kịch để che giấu sự thật. Một cách tiếp cận tinh vi hơn nữa là để đội ngũ của họ dò dỉ thông tin trước, rồi giả vờ vô tội. Đầu tiên, các tài khoản marketing tung ra mồi nhử, các chủ đề thịnh hành mở đường, người hâm mộ và công chúng bắt đầu tranh cãi, và khi dư luận đạt đỉnh điểm, chính người nổi tiếng sẽ lên tiếng làm rõ hoặc xác nhận mối quan hệ. Dù thế nào đi nữa, họ cũng đã thu hút được một lượng truy cập khổng lồ, dù sự thật có thật hay không, ai quan tâm, miễn là dữ liệu trông có vẻ tốt, thế là đủ. Đây là loạt hoạt động điển hình nhất trong ngành giải trí. Hầu hết thời gian, cái gọi là shadow không phải về việc dò dỉ thông tin, mà là việc lạm dụng thông tin. Một số người cố tình nâng cao địa vị của bản thân bằng cách liên kết với người khác, một số muốn được biết đến rộng rãi hơn thông qua việc giao du, một số muốn tận dụng làn sóng tranh cãi để tạo tiếng vang, và những người khác chỉ đơn giản là đang thăm dò phản ứng của thị trường cùng với đội ngũ của mình để xem công chúng có sẵn lòng đón nhận hay không và liệu họ có thể kết nối câu chuyện một cách suôn sẻ với những thông tin tiếp theo hay không. Đừng nghĩ đây là sự phóng đại. Nhiều bức ảnh được gọi là ảnh chụp tình cờ, xuất hiện cùng nhau ngoài ý muốn hay nhắc đến ngoài ý muốn đều được lên kế hoạch cẩn thận. Đầu tiên, họ xem xét đối tượng mục tiêu là ai, sau đó là làm thế nào để tạo tiếng vang, rồi xem liệu họ có thể nhắm chính xác vào những điểm nhạy cảm về mặt cảm xúc hay không, và chỉ sau đó người liên quan mới lên tiếng. Thường thì, mỗi lời mà một nghệ sĩ nói ra đều là kết quả của nhiều vòng họp mà đêm hôm trước. Do đó, lý do tại sao phản ứng của Tiêu Chiến lần này nghe có vẻ gay gắt không phải vì giọng điệu hung hăng của anh ấy, mà là vì anh ấy không cho bất kỳ cơ hội nào để lợi dụng tình huống. Ngành công nghiệp giải trí lo sợ kiểu phản ứng không tham lam, không gây chú ý và không mở rộng câu chuyện, bởi vì nó trực tiếp phá vỡ chuỗi kiếm tiền, tước đi lý do để người xem tiếp tục thưởng thức câu chuyện tình cảm, tiếp tục suy đoán hoặc tiếp tục đứng về phía nào đó, khiến cho sự chú ý dễ dàng tan biến. Từ góc độ quan hệ công chúng, đây là một chiến lược kiểm soát rủi ro rất phổ biến. Trước tiên, nâng cao vị thế của đối phương để tránh làm tổn hại hình ảnh của người phụ nữ và ngăn chặn dư luận cáo buộc người đàn ông coi thường người phụ nữ. Sau đó, giữ hình ảnh chuyên nghiệp và khéo léo bác bỏ tin đồn hẹn hò. Cách tiếp cận này phù hợp nhất với các ngôi sao hàng đầu bởi vì điều họ sợ nhất không phải là thiếu sự chú ý, mà là sự nổi tiếng bùng nổ không kiểm soát. Nhiều người trong ngành không hiểu, hoặc giả vờ không hiểu, nghĩ rằng miễn là họ nói năng khéo léo, họ có thể che đậy mọi vấn đề. Tuy nhiên, chính những nghệ sĩ ăn nói ngọt ngào này lại thực sự phản tác dụng. Họ tỏ ra tinh vi ở bề ngoài, nhưng thực chất lại đầy rẫy sơ hở. Càng lảng tránh, họ càng đáng ngờ, càng thiếu trung thực, dư luận càng dễ kéo họ xuống. Ngược lại, cách diễn đạt khéo léo thực sự thường đơn giản và thẳng thắn. Nó tránh sự bí ẩn, tránh sự tô điểm không cần thiết và tránh những chiêu trò kiểu bạn hiểu ý tôi chứ. Nó trực tiếp thiết lập ranh giới, xác định các mối quan hệ và tập trung sự chú ý vào chính tác phẩm. Nó cho thế giới bên ngoài biết bạn không phải là kiểu người dựa vào những mối quan hệ tình cảm để tồn tại, một điều hiếm hoi trong môi trường chạy theo xu hướng hiện nay. Đừng quên, các nhóm người hâm mộ và các tài khoản tiếp thị rất thích nửa sự thật. Nửa sự thật rất dễ bị thao túng, nửa còn lại được lấp đầy bằng trí tưởng tượng, toàn bộ câu chuyện được diễn giải lại, và các bên liên quan cuối cùng được đóng gói thành những nhân vật không thể nhận ra. Cái đen có thể được miêu tả thành màu xám, và màu xám thành màu hồng. Con dao của ngành công nghiệp viết lách luôn nhắm vào những người dễ bị tổn thương. Hãy nhìn những người bị cuốn vào các vụ bê bối suốt nhiều năm qua, ban đầu chẳng phải họ đều cố gắng chừa ra khoảng trống để xoay sở sao. Càng chừa nhiều, họ càng tạo ra nhiều khoảng trống hơn, cuối cùng trở thành đề tài bàn tán trên mạng. Một số người nổi tiếng nam, dù chỉ có mối quan hệ công việc, lại bị cho là có bằng chứng rõ ràng về chuyện tình cảm. Khi cuối cùng họ lên tiếng, họ ngay lập tức bị buộc tội là lo lắng. Một số người nổi tiếng nữ, hoàn toàn vô tội, cuối cùng lại bị gắn mác lợi dụng người nổi tiếng nam để tiếp thị. Người bị lợi dụng dường như luôn là người chịu thiệt thòi. Một kịch bản khác, thậm chí còn phổ biến hơn, là cả hai bên đều không thừa nhận điều gì, nhưng chủ đề vẫn tiếp tục được lan truyền. Các thỏa thuận kinh doanh, các chiêu trò quảng bá, ảnh của người hâm mộ và ảnh từ các sự kiện chung đều được sử dụng làm bằng chứng,
tạo ra một vở kịch hồi hộp mà mọi người đều đang theo dõi. Trên thực tế, đó thường chỉ là các tài khoản tiếp thị sử dụng những cảm xúc rẻ tiền nhất để thu hút sự chú ý đắt giá nhất. Lo cơ bản của chiến thuật này rất đơn giản, người nổi tiếng không phải là những người thụ động tiếp nhận chỉ trích. Họ thường biết rằng tin đồn tạo ra thảo luận tạo ra sự chú ý tạo ra các thỏa thuận kinh doanh, các thỏa thuận kinh doanh tạo ra nguồn lực, và nguồn lực lại tiếp tục thúc đẩy vòng chú ý tiếp theo. Cả chuỗi sự kiện cứ thế lan rộng, cuối cùng che khuất sự thật và chỉ còn lại những lời thổi phồng. Vấn đề là, sự thổi phồng, dù thoạt nhìn có vẻ hấp dẫn, lại trở thành con dao hai lưỡi. Nếu hôm nay bạn cố gắng thu hút người theo dõi bằng cách tán tỉnh, ngày mai ai đó sẽ lợi dụng đời tư của bạn để tấn công. Nếu hôm nay bạn dùng sự mơ hồ để khiến mọi người đoán mò, ngày mai ai đó sẽ nói bạn không đủ trung thực. Nếu bạn dùng những tuyên bố không rõ ràng để kéo dài chủ đề đang thịnh hành, ngày mai ai đó sẽ nói bạn đang né tránh vấn đề thực sự. Trong ngành giải trí Trung Quốc, một khi bị cuốn vào vòng xoáy tranh cãi, không ai có thể thoát khỏi mà không bị tổn hại. Vì vậy, những người thực sự biết cách hoạt động trong ngành này hiểu cách phân biệt giữa những gì có thể bàn luận và những gì không thể bàn luận. Công việc là công việc, chuyện cá nhân là chuyện cá nhân. Hãy nói những gì bạn có thể nói, và lịch sự lảng tránh những gì bạn không thể nói, không để lại chỗ cho sự chỉnh sửa từ bên ngoài hoặc cho các phương tiện truyền thông tự viết bài. Bởi vì một khi bạn chủ động phơi bày cuộc sống của mình cho những người tìm kiếm sự chú ý, họ sẽ quay lại và bán bạn từng mảnh một. Điều này đã được chứng minh rõ ràng trong nhiều câu chuyện cảnh báo. Một số người lợi dụng scandal để thu hút khán giả trong một chương trình, nhưng khi chương trình kết thúc, cặp đôi trên màn ảnh tan vỡ, và cặp đôi ngoài đời thực trở thành trò cười. Cuối cùng, người hâm mộ cả hai phía đều ôm mối hận, sự nghiệp của họ không thăng tiến, và danh tiếng bị hủy hoại hoàn toàn. Những người khác duy trì sự chú ý bằng cách mập mờ, nhưng khi đến lúc làm rõ mọi chuyện, cả hai bên đều không dám thừa nhận điều gì, dẫn đến chẳng ai được lợi, chỉ toàn là rắc rối. Rồi lại có những người là bậc thầy về đạo đức giả. Tài liệu quảng cáo của họ miêu tả họ như hiện thân của sự trong sáng thuần khiết, nhưng khi được hỏi về mối quan hệ của mình, họ lại tỏ ra kiềm chế và tỉnh táo, như thể cả thế giới nên ca ngợi sự biết giữ ranh giới của họ. Nhưng vấn đề là, nếu bạn thực sự tỉnh táo, đừng lan truyền drama khắp nơi trước đó. Khán giả không ngây thơ đến mức tin rằng màn diễn xuất này là thuyết phục. Điều tương tự cũng áp dụng cho Dương Tử. Cô ấy thường bị gắn ghép với người khác không phải vì hành động của bản thân, mà vì hình ảnh chuyên nghiệp ổn định, sự nổi tiếng trong công chúng và mức độ bàn tán cao. Việc sử dụng một người như vậy làm đối tượng của tin đồn khiến chúng dễ lan truyền hơn và dễ được chấp nhận hơn như một phiên bản đáng tin cậy. Đây là thực tế khắc nghiệt của thế giới người nổi tiếng trên mạng, người càng được kính trọng, càng dễ bị lợi dụng làm bình phong. Nhưng bình phong cuối cùng cũng chỉ là bình phong. Nó không thể che đậy những mánh khóe cũ rích, ai cần sự chú ý thì dùng mối quan hệ, ai cần tạo dựng hình tượng thì dùng thái độ, ai cần làm sáng tỏ tên tuổi thì dùng những lời lẽ như tôi chỉ đang tập trung vào sự nghiệp. Đó là món súp cũ rích, được đun đi đun lại nhiều lần, mùi thơm thì vị nhạt nhẽo. Điều khiến Tiêu Chiến tàn nhẫn lần này là anh ta không dính líu vào mớ hỗn độn này, thay vào đó, anh ta trực tiếp đậy nắp nổi lại. Khen ngợi ai đó là phép lịch sự, từ chối trả lời là ranh giới, quay lại với sự nghiệp là lập trường. Ba hành động này, khi kết hợp lại, giống như việc cắt đứt những điểm yếu phổ biến nhất trong ngành giải trí, không để lại cơ hội cho bất cứ ai lợi dụng tình hình. Những người như vậy có thể không phải là những người nổi tiếng nhất trong thế giới danh vọng và tiền tài, nhưng họ thường là những người khó đối phó nhất. Họ biết phải nói gì và nói gì sẽ gây rắc rối, biết cách sống đứng đắn trước công chúng và biết cách gạt bỏ tin đồn. Nhiều người phàn nàn rằng những người như vậy quá chuẩn mực, nhưng khi đối mặt với những vấn đề thực sự, họ lại ngưỡng mộ chuẩn mực đó nhất bởi vì ít nhất họ không hành động liều lĩnh, và không liều lĩnh, họ tránh được tổn thương. Cuối cùng, những người theo dõi scandal của người khác không nhất thiết muốn biết sự thật, họ khao khát sự hồi hộp, trí tưởng tượng và cảm giác vượt trội. Tôi nhìn thấu được anh chị, nhưng nếu người liên quan không mang lại cảm giác vượt trội này, trò chơi sẽ dừng lại, và họ chuyển sang mục tiêu tiếp theo, tiếp tục suy đoán, tiếp tục coi người đó như một vở kịch truyền hình dài tập. Đây là khía cạnh phi lý nhất của ngành giải trí, ai cũng la hét đừng lợi dụng đời tư. Trong khi họ là những bậc thầy trong việc đó, họ ca ngợi những người biết đặt ra giới hạn trong khi liên tục thử thách giới hạn đó. Họ nói về sự tôn trọng trong khi biến nó thành một xu hướng thời thượng. Nếu bạn thực sự muốn biết ai là người tỉnh táo nhất, có lẽ không phải là người đứng trước máy quay, mà là người dập tắt mọi thứ chỉ bằng một câu nói. Vì vậy, điều tưởng chừng chỉ là một câu trả lời phỏng vấn thực chất là một ví dụ điển hình về sự thao túng trong thế giới danh vọng và tiền tài. Một số người muốn thăm dò dư luận bằng một vụ bê bối, một số muốn tạo đà, một số muốn kéo dài sự nghiệp bằng một vụ bê bối. Nhưng chỉ với hai câu nói, họ đã giữ thể diện, rồi dập tắt dự án, hoàn toàn đảo lộn mọi thứ. Tất cả những gì còn lại là những người vẫn đang chờ đợi điều gì sẽ xảy ra tiếp theo, giống như một nhóm khán giả bám víu vào những chiếc vỏ rỗng.
Ngành công nghiệp giải trí Trung Quốc chưa bao giờ thiếu những câu chuyện trong những năm gần đây, điều họ thiếu nhất là những người sẵn sàng dứt khoát dập tắt chúng. Bởi vì một khi câu chuyện bị dập tắt dứt khoát, sự hào hứng sẽ giảm xuống, trí tưởng tượng biến mất và việc kinh doanh trở nên khó khăn hơn nhiều. Nhưng chớ trêu thay, chính khoảnh khắc họ thực sự đóng sầm cửa lại mới khiến họ trông trưởng thành nhất, giống người biết cách tồn tại trong vòng tròn này nhất. Vì vậy, đừng ca ngợi kiểu phản ứng này như một giới hạn trí tuệ cảm xúc cao. Cuối cùng, đó chỉ là kỹ năng cơ bản của một người dày dặn kinh nghiệm, không làm bẽ mặt đối phương cũng không gây rắc rối cho bản thân, và chắc chắn không để những lời đồn thổi có lợi cho mình. Khả năng biến một câu chuyện phiếm thành một tuyên bố về ranh giới mới là sự tàn nhẫn, thực sự tàn nhẫn không tiếng động, tàn nhẫn không để lại bất kỳ chỗ nghi ngờ nào.